Hồng Diễm là một trong những diễn viên quen thuộc trên màn ảnh nhỏ. Cô được biến đến với rất nhiều bộ phim truyền hình đình đám như Cầu Vồng Tình Yêu, Hoa Hồng Trên Ngực Trái, Cả Một Đời Ân Oán, Hướng Dương Ngược Nắng. Sau khi kết thúc bộ phim Hướng Dương Ngược Nắng năm 2020, phải đến tận mới đây, Hồng Diễm mới lại nhận phim mới. Theo đó, sắp tới Hồng Diễm sẽ đảm nhận vai nữ luật sư trong bộ phim Người Vợ Tốt. Đây là dự án được làm lại từ bộ phim Hàn Quốc cùng tên rất ăn khách. Mới đây, tạo hình của Hồng Diễm trong phim đã được hé lộ khiến khán giả cực kỳ mong đợi. Trong tạo hình lần này, Hồng Diễm xuất hiện với bộ trang phục công sở tinh tế, lịch sự. Nhan sắc nữ diễn viên được nhận xét là vẫn xinh đẹp và cuốn hút như xưa. Tuy nhiên, vì lâu lắm mới quay lại màn ảnh nhỏ, vậy nên nữ diễn viên cũng không khỏi cảm thấy lo lắng, hồi hộp khi vào vai mới. Ngoài Hồng Diễm, Người Vợ Tốt còn có sự tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt quen thuộc khác như Việt Anh, Doãn Quốc Đàm, Thu Quỳnh. Được biết trong bộ phim này, nam diễn viên Việt Anh sẽ đóng cặp cùng Hồng Diễm. Trước đó, anh chàng từng hài hước chia sẻ rằng hy vọng đây sẽ là người vợ cuối cùng của mình trong 6 tháng cuối năm. Ngoài ra, khi thấy sự xuất hiện của Doãn Quốc Đàm, nhiều khán giả cũng không khỏi bất ngờ. Có thể thấy, trong năm nay nam diễn viên phủ sóng với mật độ khá dày từ Thương Ngày Nắng Về, Đấu Trí cho đến mới đây là Gara Hạnh Phúc. Liên tục lột xác với vai diễn mới, tính cách mới giúp anh chàng được khán giả cực kỳ yêu thích. Thu Quỳnh cũng là một trong những cái tên rất được mong đợi xuất hiện trong Người Vợ Tốt. Sau hương vị tình thân, khán giả rất mong đợi sự đổi mới của nữ diễn viên ở phim mới này. Nhiều người thậm chí còn hài hước đặt ra câu hỏi, không biết Thu Quỳnh có còn ác dữ dằn ở Người Vợ Tốt nữa hay không? Được biết, dự án Người Vợ Tốt quy tụ dàn sao nổi tiếng Beast sẽ lên sóng vào tháng 10 năm nay. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn cùng thông tin 24 giờ. Đừng quên nhấn like, subscribe ủng hộ. Cảm ơn.